Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với một cái chủ đề khá là hấp dẫn. Đó là dự đoán những sự thay đổi mới ở trong năm 2026, khi mà chúng ta đang chuẩn bị kết thúc năm 2025 ở trong trò chơi game Warpath tại đây. Thì sang năm 2026 chúng ta sẽ có những sự thay đổi mới nào và xu hướng trong tương lai, tức là trong năm 2026 đó, thì nhà phát hành này sẽ đưa ra những tính năng nào, những thứ gì vào trong trò chơi game Warpath dựa trên những cái kinh nghiệm của mình. Thì chúng ta sẽ cùng nhau dự đoán xem nhé. Rồi, let's go. Rồi, trong năm 2023 thì nhà phát hành có chia sẻ là họ chưa có một cái kế hoạch nào để nâng cấp độ sao của các đơn vị lên 10.0 sao. Nhưng họ cũng bỏ ngỏ cái cơ hội là có thể họ sẽ phải nâng cấp các cái đơn vị này lên đến 10.0 sao. Tại sao lại có cái điều này? Là bởi vì với những sự thay đổi gần đây, nhà phát hành dường như đang bị bí ý tưởng và họ không biết làm cách nào để dành cho những người chơi mà tiêu phí hoặc là những người chơi đang bị giới hạn trần về mặt lực chiến để tăng sức mạnh của họ cả. Bởi vì số lượng sao của những người chơi nông dân free to play như hiện tại thì chúng ta cũng đã tiệm cận được đến những đơn vị 9.2 rồi. Và những người chơi là cá voi họ đang cần một lực lượng mạnh mẽ hơn, là có thể sẽ cần phải có những đơn vị cấp độ sao cao hơn. Bởi vì như thế này thì chúng ta sẽ không thể nào tăng được sức mạnh của các con cá voi nữa, và họ sẽ ngừng tiêu phí tiền vào trong trò chơi game này. Các bạn ạ, đây là một trong số những cái nội dung mà có lẽ là đang được bỏ ngỏ và khả năng là sẽ được xem xét vào trung bình là cỡ tầm cuối năm 2026. Nó sẽ còn rất dài, nhưng nếu như sự xuất hiện của đơn vị 10.0 sao vào trong trò chơi game Warpath thì chúng ta sẽ thấy cuộc chơi của những người chơi nông dân của chúng ta nó sẽ càng ngày càng khó khăn hơn rất là nhiều. Rồi, cái thứ hai là sự thay đổi về sĩ quan. Như các bạn đang được nhìn thấy một cái hướng tiếp cận mới ở trong trò chơi game Warpath. Đó là nhà phát hành đã tạo ra một trong số những sĩ quan có khả năng tiến hóa lên cấp độ, lên các cái thế hệ cao hơn, khi mà cho phép những sĩ quan này xuất hiện ở ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi. Tức là khi mà các bạn tạo tài khoản là chúng ta đã có cơ hội sở hữu được anh chàng này rồi. Và những cái sĩ quan này có khả năng tiến hóa. Ví dụ như anh chàng này có khả năng tiến hóa được lên thế hệ thứ 5 sau 75 ngày chơi game. Thì đây là một trong số những cái hướng thay đổi khá là đáng kể, khá là tích cực của nhà phát hành, khi mà họ có thể hạn chế được bị cái việc bị bí ý tưởng, mà đôi khi những cái sĩ quan này có khả năng được dùng lâu hơn, tức là được dùng từ giai đoạn đầu của trò chơi đến mãi càng về sau này. Thế cho nên là chúng ta sẽ có những cái sĩ quan tiếp tục được thiết kế theo dạng này, nhưng trước mắt gần nhất khả năng sẽ là một sĩ quan ở trong các đơn vị hải quân, và sẽ xuất hiện thêm một sĩ quan ở trong quầy rượu, nhưng cũng có khả năng tiến hóa tương tự giống như là cô nàng Dạo Anh hoặc là sĩ quan biệt đội bóng đêm mà mình vừa cho các bạn xem. Nó sẽ xuất hiện ở ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi để thay thế cho những sĩ quan lỗi thời như là anh chàng thần kiếm quốc gia mà đã không thể nào mà sửa được. Thì nhà phát hành sẽ tạo ra một cái sĩ quan mới có khả năng tiến hóa nhưng mà xuất hiện trong quầy rượu. Mình cũng chưa rõ nó sẽ là sĩ quan dành cho bộ binh, xe tăng hay là tiêm kích, không quân hay là các lực lượng hải quân. Nhưng mà suy cho cùng thì mình nghĩ là cái hướng này nó sẽ có chứ không phải không có. Tuy nhiên là cái việc mà nhà phát hành tạo ra những cái sĩ quan mà có khả năng tiến hóa như vậy cũng sẽ bị giới hạn bởi một vài đơn vị và một vài sĩ quan thôi, chứ không phải là càng về sau nó sẽ tạo ra những sĩ quan như vậy. Bởi vì nếu như tạo ra nhiều sĩ quan mà có khả năng xuất hiện ở ngay trong giai đoạn đầu quá thì nó bị overpower quá, và đôi khi cái lượng tài nguyên mà người sử dụng, người chơi ấy, người ta đang kiếm được trong giai đoạn đầu nó sẽ rất là khó. Thế thành ra là mình nghĩ rằng họ sẽ dừng lại ở 3 đơn vị, 3 binh chủng: lục quân, không quân và hải quân sẽ là những cái sẽ có những cái sĩ quan mà tiến hóa được khả năng như vậy. Và
Còn một cái cơ hội bỏ ngỏ nữa là khả năng đến cuối năm 2026 thì chúng ta sẽ xuất hiện sĩ quan thế hệ thứ 6 để thay thế cho những sĩ quan thế hệ thứ 3, thế hệ thứ 4. Đó. Thì hiện tại cái trào lưu này là không tránh khỏi, bởi vì với những sĩ quan mà thế hệ thứ 5 chúng ta ra mắt được đều cho tất cả các binh chủng thì rõ ràng nhà phát hành sẽ phải thêm những sĩ quan mạnh mẽ hơn, thì người chơi người ta mới có thể đầu tư tượng vàng vào, và từ đó thì mới tham gia vào các sự kiện để tìm kiếm các tượng vàng chứ, đúng không? Đó. Rồi, còn một cái nữa là một cái tính năng mới xuất hiện ở phiên bản 13.1, 13.2 vừa rồi, đó chính là hệ thống trang bị. Cái hệ thống trang bị này như mình đã nói ở trong rất nhiều video clip về liên quan đến cái này, là nhà phát hành sẽ tung ra thêm những trang bị thế hệ thứ 2 hoặc là thậm chí là thế hệ thứ 3. Nó sẽ mạnh mẽ hơn những cái trang bị khởi đầu như thế này. Cho nên là chúng ta sẽ phải tính toán cái lượng mảnh màu vàng để chúng ta có thể trao đổi cho những cái những cái trang bị nó mạnh mẽ hơn. Đấy, ngay sau khi mà các bạn đã có sở hữu được những cái trang bị màu vàng tốt rồi thì chúng ta nên tính toán cái chỗ này để tránh trường hợp là chúng ta đầu tư hết tất cả vào cái mảnh này vào những cái trang bị khác, sau đó họ lại ra mắt những cái trang bị thế hệ cao hơn thì cực kỳ khó. Tại sao lại có cái lý do này? Là bởi vì nhà phát hành đã thiết kế ra cái tính năng này, đã thiết kế ra cái này. Đó, mình gọi đây là cấp độ của phòng trưng bày trang bị. Tức là nó sẽ căn cứ vào lực chiến của các trang bị được liệt kê ở đây và nó sẽ tăng cái điểm này. Và khi tăng cái điểm này lên thì nó sẽ giúp chúng ta nhận được các hiệu ứng có lợi khác như thế này. Đấy. Hiện tại tối đa đang là 2,25 triệu lực chiến là sẽ được cộng tất cả những cái thứ như vừa rồi. Thì rõ ràng là trong tương lai nhà phát hành sẽ ra thêm những cái trang bị mới nữa. Đấy, tăng cường khả năng sức mạnh hơn nữa. Và khả năng là sẽ có những trang bị dạng độc quyền, tức là cái trang bị đó sẽ đi kèm với những sĩ quan nào. Và những cái trang bị độc quyền này khả năng cũng lại xuất hiện như giống như kiểu quầy rượu các bạn ạ, để tránh trường hợp lạm phát các cái chìa khóa mở trang bị thì người ta sẽ lại đẻ ra thêm một cái loại chìa khóa nữa. Đó, có thể chuyển đổi là từ chìa khóa thông thường sang cái chìa khóa đặc biệt như thế để tìm kiếm những trang bị đặc biệt như vậy, nó giống như là tướng quầy rượu ấy. Đó, mình nghĩ là khả năng cao là sẽ có những trường hợp như thế. chứ không thể tránh khỏi, bởi vì là hiện tại nhà phát hành đang bị bí hết content rồi, chứ không có nội dung nào để mà làm nữa đâu. Ok. Rồi, còn một cái nữa mà khả năng cao sẽ diễn ra trong quãng thời gian quý 1 năm 2026 thôi, đó là trên bản đồ thế giới này sẽ xuất hiện thêm một cái thành phố nữa. Mình nghĩ rằng họ sẽ thiết kế thêm thành phố cấp độ 3 ở trong này. Và cái thành phố đấy sẽ rất là đặc biệt các bạn ạ. Chúng ta sẽ cùng nhau đón chờ xem thành phố đó sẽ là cái thành phố nào và sẽ như thế nào. Nhưng mình nghĩ rằng họ sẽ phải thiết kế thêm một cái thành phố nữa cho cái trò chơi game này. Và cái điều nữa là họ sẽ tiến hành cải tiến lại những cái bản đồ cấp độ 4 trước đây. Ví dụ như là New York. Đó, ví dụ như là New York này. Để làm gì? Để có thể đưa các binh chủng hải quân tham gia vào các bản đồ cấp độ 4 này. Hoặc là thiết kế lại Rome này. Đó, để có thể là thay đổi thêm các lực lượng hải quân tham chiến vào. Thì những cái bản đồ cũ họ sẽ phải tính toán để gỡ bỏ những cái bản đồ cũ. Ví dụ như San Francisco hoặc là New York. Đấy, hoặc là hoặc là Moscow. Đó. Và sau khi mà họ đã sửa những cái này, sửa những cái bản đồ cấp độ 4 trước đây rồi, thì khả năng họ sẽ cung cấp thêm những cái bản đồ cấp độ 4 nữa. Và mình dự đoán là trong năm 2026 sẽ ít nhất có 2 cái bản đồ cấp độ 4 mới nữa được thêm vào. Và trong khi đó chúng ta cũng sẽ có những cái bản đồ cấp độ 4 được chỉnh sửa lại để cho lực lượng hải quân chúng ta có thể tham gia. Và cuối cùng, như mình đã nói là hiện tại trò chơi game này đang bị đến tới hạn của phần ý tưởng. Cho nên trong năm 2026 chúng ta sẽ không có những tính năng đặc biệt quan trọng, đặc biệt mới để thay đổi cái lối chơi. Mà thay vào đó họ sẽ tập trung nhiều hơn vào những cái sự kiện cho người chơi chúng ta trải nghiệm. Thì những cái sự kiện ví dụ như là sự kiện chiến đấu giữa các liên minh nhưng ở dạng 1 đấu 1 chẳng hạn. Tức là giữa liên minh này đấu với một liên minh khác. Đấy, dạng solo liên minh. Bởi vì chúng ta đang có những cái nền tảng của việc là đấu giữa các đội với nhau. Mỗi đội có 30 người là dựa vào cái bá quyền này. Và họ cũng sẽ tiếp tục tổ chức các giải đấu bá quyền mùa 2
và mùa 3 vân vân, tương tự như vậy. Nhưng sẽ mở ra thêm một cái nội dung nữa là dành cho giữa liên minh này đấu với lại liên minh khác, solo liên minh, để tránh trường hợp là chúng ta có cái tình trạng bắt tay nhau ở trên cấp độ 4 như các bạn vừa nói. Và đợt vừa rồi mình có nhận thấy một cái ý tưởng của nhà phát hành khi họ đang xem xét việc là thay đổi cái kết cấu của bản đồ, cái số lượng liên minh tham gia vào một bản đồ cấp độ 4. Họ có nói rằng là khả năng là họ sẽ thay thế, điều chỉnh lại số lượng này, thay vì là 8 đội tham gia vào một bản đồ thì họ sẽ cân nhắc là chỉ để 4 đội tham gia vào một bản đồ thôi. Và khi là 4 đội như vậy thì mình nghĩ rằng cái thời gian cho một bản đồ cấp độ 4 sẽ được điều chỉnh lại. Thay vì là 1 tháng thì nó sẽ giảm xuống cỡ khoảng độ 3 tuần hoặc là 2 tuần rưỡi thôi, thì chúng ta sẽ đẩy nhanh cái tốc độ chơi game và chúng ta đỡ nhàm chán hơn trong cái trò chơi khi mà ở trong cấp độ 4 chúng ta đã rơi vào vùng an toàn hoặc là đối thủ không ra giao chiến nữa nhá. Đấy thì trên đây là một vài cái dự đoán của mình, và toàn bộ những dự đoán này thì mới chỉ là cái dự đoán, thì hiện tại là chúng ta sẽ phải chờ cái bản roadmap năm 2026 để xem nhà phát hành sẽ dự định sẽ làm gì. Nhưng với những cái ý tưởng như hiện tại thì mình cho rằng cái trò chơi game này đang bị hết các ý tưởng có thể triển khai, có thể mở rộng. Thành ra là hiện tại và có lẽ là trong năm 2026 sẽ là củng cố lại những cái mà họ đang có, chỉnh sửa lại những cái họ đang có, tức là đi theo con đường tối ưu hơn, hoặc là mở rộng thêm một số cái nhỏ thôi, chứ nó cũng không phải là những cái tính năng đặc biệt quá quan trọng. Ok. Và một điều mà mình đang thắc mắc và băn khoăn là cái việc họ làm thế nào để cân bằng được những người chơi có cấp độ phòng trưng bày cao với những người chơi có cấp độ phòng trưng bày thấp ở trong cùng một bản đồ, cùng một cuộc chiến. Bởi vì cái điều này nó đang khiến cho trò chơi game đang bị mất cân bằng, đang khiến cho cái trò chơi game này thiên hướng theo con đường là tiêu phí hóa nhiều quá, chứ nó không phải là một trò chơi game chiến thuật nữa. Và hiện tại ra mắt cái trang bị dành cho các sĩ quan, nó đã khiến cho trò chơi game này có một cái hình tượng khá là xấu trong một số các cái cộng đồng game thủ. Thì hy vọng là trong tương lai họ sẽ có cái sự điều chỉnh này. Và thực chất cái điều chỉnh này sẽ cực kỳ khó, là bởi vì một khi điều chỉnh này được áp dụng thì những người chơi tiêu phí họ sẽ không bỏ tiền ra thêm nữa. Bởi vì suy cho cùng thì họ bỏ tiền ra thì không tăng cái việc phòng trưng bày lên, nó không giải quyết được vấn đề gì, bởi vì bị giới hạn mà, thì người ta sẽ không đầu tư tiền nữa. Thế nên là gì? Nó lại quay trở về bài toán là nếu như mà tăng lên thì lại gây ra mất cân bằng, mà để giải quyết mất cân bằng thì sẽ không tăng nữa, hoặc là có mua thêm nhưng cũng không giải quyết được cái câu chuyện là tăng thêm sức mạnh. Thì rõ ràng là mua vào nhưng không tăng sức mạnh thì không ai người ta mua cả. Có đúng không ạ? Đó, thế nên là chắc chắn là nhà phát hành sẽ phải đẻ ra thêm một cái loại tính năng mới nữa để tăng cường cho sức mạnh cho quân đội nhé. Trong khi đó thì cái xu hướng dễ nhất đó chính là tăng số sao của đơn vị. Đây chắc chắn là một cái xu hướng, không còn cách nào khác. Hoặc sẽ phải đẻ ra thêm một loại binh chủng mới nữa. Chắc chắn là phải đẻ ra thêm một loại binh chủng mới nữa. Giống như đợt vừa rồi chúng ta thấy là các binh chủng hải quân tham gia vào cuộc chiến. Bởi vì chỉ có thêm các binh chủng mới thì lực chiến người chơi mới tăng được. Còn nếu không thì không. Hoặc thậm chí là cuối cùng chúng ta sẽ có một cái điều rất tệ hại, đấy là gì? Sẽ xuất hiện thêm một cái cây công nghệ mới. Đây là một cái điều mà mình sẽ không mong chờ gì cả. Mà cái điều này nó sẽ gây ra khiến cho những người chơi nông dân là ở những cái máy chủ mới chơi sẽ rất khó để có thể đuổi kịp được những người chơi lâu năm như chúng ta. Ok. Rồi, đây là một vài những cái chia sẻ, những cái nhận định của mình nhanh về tương lai ở trong trò chơi game Warpath. Và với những cái thứ như vừa rồi thì các bạn dự đoán trong năm 2026 sẽ có những cái nội dung gì đáng chú ý, và các bạn mong muốn có những nội dung nào được đưa vào trong trò chơi game thì cũng hãy để lại phần bình luận. Mình sẽ truyền thể cái lời, cái bước muốn của các bạn đến với nhà phát hành, và hy vọng họ sẽ lắng nghe để chúng ta có một trò chơi game đúng nghĩa là chiến thuật. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel, và tham gia hội viên của Hatch Game nữa nhé. Rồi, goodbye.